en pneumologie, en pédiatrie ou en médecine d'urgence. C'est ça la filiarisation. On a une formation de médecine d'urgence à partir de la 6e année, alors qu'avant, c'était souvent une fois qu'on était docteur en médecine, qu'on rajoutait une formation à la médecine d'urgence. Maintenant, la formation, on l'a fait pendant l'internat en France, donc à partir de la 6e année. Và cái đào tạo nội trú ở Pháp thì theo 4 cái nguyên tắc chính. Và cái thứ nhất ấy thì là khi mà hết năm thứ 6 của bác sĩ đa khoa ấy, hết năm thứ 6 của trường y ấy, thì sẽ đăng ký vào từng cái chuyên ngành, ví dụ như là tim mạch rồi hô hấp chẳng hạn và cấp cứu chẳng hạn, thì lúc này là đi chuyên sâu về một hướng thôi. Đấy gọi là filialisation. Le deuxième élément, c'est que des vieux médecins comme moi, on était 6-7 en France et on a réfléchi à tous ceux qu'un urgentiste avait besoin en compétences. Donc, on a analysé les malades qui passaient et on a écrit ceux qu'il fallait savoir soigner aux urgences quand on était urgentiste. Et c'est ce qu'on appelle l'apprentissage de la compétence et les compétences nécessaires pour être urgentiste. Và trong cái chuyên ngành cấp cứu ấy, những người có kinh nghiệm sau khi người ta phân tích, người ta trải qua quá trình làm việc lâu dài, người ta nhận thấy là những cái bệnh nhân cấp cứu nào, lĩnh vực nào thì cần những cái năng lực gì, và sau đấy người ta hình thành lên cái năng lực cho bác sĩ cấp cứu, và cái đào tạo cũng phải dựa vào đấy. Thì thế cho nên là cái nguyên tắc thứ hai đấy là đào tạo dựa trên cái kỹ năng. Troisième chose, c'est que quand les internes commencent, on a un système de suivi de l'interne pour être sûr que tous les ans, il apprend bien ce qui est attendu qu'il apprenne. Parce que pour passer d'une année à l'autre, il faut avoir appris les choses nécessaires pour l'année d'après. Và một cái điều thứ ba là điều rất quan trọng, đấy là đánh giá một cách liên tục, lượng giá một cách liên tục từ khi mà một cái bác sĩ vào nội trú cho đến hàng năm đều phải học được cái gì đấy, và người ta đánh giá những cái quá trình đấy một cách liên tục. Et la quatrième chose, c'est que la médecine d'urgence, comme je te l'expliquais, c'est la médecine des 6 premières heures. Et après, le malade va dans une spécialité. Et on a des formations communes pour que l'urgentiste comprenne ce qui se fait après, mais pour que les spécialistes aussi comprennent ce qui se fait avant. Et donc, on a besoin d'avoir une vision transversale entre les différentes spécialités pour travailler ensemble. Và một cái điều thứ tư rất là quan trọng đấy là trong cấp cứu ấy thì là thường là bác sĩ là bệnh nhân chỉ lưu lại 6 giờ đầu, sau đấy sẽ phải chuyển ra những cái chuyên khoa khác nhau. Vậy thì bác sĩ cấp cứu cũng phải biết những cái kỹ năng của những cái kiến thức cần thiết, những cái chuyên ngành khác. Vậy cho nên bác sĩ cấp cứu cũng cần được phải đào tạo, bổ sung những cái chuyên ngành khác để có cái kiến thức nền và để phối hợp làm việc giữa các cái chuyên ngành với nhau. Et donc en 2015, au niveau du ministère de l'Éducation nationale et de l'enseignement supérieur, on a créé pour toutes les spécialités ce qu'on appelle le diplôme d'études spécialisées de cardiologie, de pneumologie, de néphrologie, de médecine d'urgence, avec un principe général de formation et puis des applications à chaque spécialité. Donc, je vais vous montrer le général. Và 2015 ấy thì bắt đầu là cái Bộ Giáo dục của Pháp ấy thì là mở ra cái chương trình đào tạo, gọi là đào tạo bằng đào tạo chuyên khoa. Đấy thì là để đào tạo về chuyên sâu về những cái lĩnh vực khác nhau, những cái chuyên khoa khác nhau. Donc, ça c'est pour toutes les spécialités, le principe est le même. Là, l'étudiant rentre avant, il y a 6 années. Là, il rentre en 7e année. La première année, on appelle ça la phase
socle. Donc, l'étudiant est maintenant interne et l'idée de la phase de socle, c'est de comprendre le fonctionnement de la spécialité, le fonctionnement de l'hôpital et de commencer à être initié à l'examen clinique, à la prescription et tout ça. C'est une année très encadrée qui est plus de compréhension charnière entre l'étudiant et le futur docteur. Và tất cả các cái chương trình DOS, chương trình đào tạo ấy, nó sẽ trải qua những cái nguyên tắc cơ bản, đấy là 3 cái giai đoạn. Và cái giai đoạn thứ nhất ấy là gọi là giai đoạn cơ sở. Trong cái giai đoạn này thì chuyển tiếp từ một cái sinh viên y khoa trở thành một cái bác sĩ trong tương lai. Và cái giai đoạn này ấy, thì đào tạo cho sinh viên những cái kiến thức cơ bản về làm sao mà để biết được là cái bệnh viện nó hoạt động thế nào, cái phòng cấp cứu nó hoạt động thế nào, và bắt đầu biết những cái bước cơ bản về thăm khám bệnh nhân, rồi những cái xét nghiệm vân vân, và để hình thành nên là hình dung ra là những cái bác sĩ trong tương lai, chuyên khoa trong tương lai sẽ làm việc như thế nào. La deuxième phase, donc là l'étudiant il rentre en 8e année de médecine. Cette phase elle dure 2 ou 3 ans en fonction des spécialités. On appelle ça approfondissement parce que c'est de l'approfondissement des connaissances. C'est là où on apprend vraiment la spécialité item par item. L'infarctus, le trouble du rythme, l'insuffisance cardiaque, l'embolie pulmonaire et ainsi de suite. On apprend tout. Par exemple, pour la cardiologie, en médecine d'urgence, c'est les urgences abdominales, les urgences cardio-respiratoires, les urgences traumatologiques. Et ça, c'est pendant cette phase d'approfondissement qu'on va plus loin pour s'approcher de la spécialité. Cái giai đoạn thứ hai đấy là kéo dài từ 2 đến 3 năm, thì là cái giai đoạn chuyên sâu. Và giai đoạn này thì là bác sĩ thực sự, người học viên là thực sự học về kiến thức chuyên sâu trong cái chuyên khoa đấy, và từng cái mặt bệnh khác nhau. Ví dụ tim mạch thì bệnh về nhịp, bệnh về nhồi máu cơ tim chẳng hạn, hoặc là cấp cứu thì có thể là cấp cứu bụng, cấp cứu ngực vân vân. Thì lúc này là đào tạo, học những cái kiến thức chuyên sâu về cái chuyên khoa của mình được đào tạo. Et puis arrive la dernière année, ça c'est une seule année. Là, l'étudiant, il rentre en 10e ou en 11e année d'études de médecine. 10e ou 11e année en fonction de la durée. Et pendant cette année-là, on l'appelle docteur junior. Il a déjà passé sa thèse de docteur en médecine. Il a déjà le droit de prescrire et tout, mais il doit toujours être supervisé par un senior. Donc, il est presque docteur, mais pas tout à fait. Và cái giai đoạn cuối cùng ấy thì là giai đoạn củng cố. Tức là giai đoạn này thì nếu như tính cả quá trình học y ấy, thì là vào năm thứ 10 hoặc năm thứ 11 rồi. Và đến cái giai đoạn này thì bác sĩ được gọi là bác sĩ junior. Thì bác sĩ này đã bảo vệ cái tức là cái luận văn rồi. Đấy, nhưng mà bác sĩ được hành nghề như bác sĩ, nhưng mà phải được sự kiểm soát của cái người hướng dẫn ở phía trên. Donc, ce qui est important dans cette diapo, c'est que à la fin de la première année d'internat de la phase socle, l'étudiant signe un contrat de formation dans lequel il décrit tout ce qu'il va faire dans les 2 ans qui suivent et ce qu'il veut faire après. Donc, c'est un engagement de l'étudiant. Il dit, voilà comment je vais m'organiser pour apprendre mon métier. C'est 2 ou 3 pages qu'il écrit et qu'il signe et que moi, je contre-signe. Và kết thúc cái giai đoạn giai đoạn năm thứ nhất ấy, như là giai đoạn cơ sở ấy, thì sau đấy là mỗi học viên lúc đấy sẽ phải làm một cái như là cái chương trình học tập của mình tiếp theo, là sẽ làm cái gì, sẽ học cái gì và sẽ ký vào đấy. Và sau đấy là người hướng dẫn sẽ xác nhận vào đấy. Et le deuxième élément, vous faites une thèse aussi. Donc la thèse,
on l'a fait avant d'être docteur junior. C'est une obligation. On ne peut pas être docteur junior si on n'a pas fait la thèse. Et comme ça, la dernière année, on est dans la spécialité pure et dure pour vraiment exercer. Avant, une fois qu'on a fini cette année, on est spécialiste. Và một cái mốc tiếp theo ấy là kết thúc cái giai đoạn mà học chuyên sâu ấy là năm thứ 2 hoặc thứ 3 tùy theo chuyên ngành thì phải bảo vệ cái luận văn thạc sĩ luận văn bác sĩ của mình, và chỉ có khi mà bảo vệ luận văn bác sĩ thì lúc đấy mới được trở thành bác sĩ junior, và sau đấy thì mới có thể bước những cái bước tiếp theo để thành bác sĩ chuyên khoa. Donc pour la médecine d'urgence, aujourd'hui, la deuxième phase, elle ne dure que 2 ans. Mais on s'est rendu compte que c'est pas assez long et à partir de l'année prochaine, 2024, on va rajouter une 3e année. Và cái hiện tại mà đào tạo bác sĩ nội trú về cấp cứu ở Pháp ấy, thì cái giai đoạn chuyên sâu ấy chỉ có 2 đến 3 năm thôi, 2 năm thôi. Nhưng mà các thầy giáo sư đã nhận thấy, cái hệ thống đã nhận thấy là không đủ, cho nên là từ năm sau sẽ kéo thêm 1 năm nữa. Vậy là tổng sẽ là 5 năm chứ không phải là 4 năm như hiện tại. Donc ça, chaque étudiant a l'information de tout ce qu'il faut faire au cours des stages, en dehors des stages, en apprentissage, et le contenu de la spécialité est inscrit dans la loi française. Pour toutes les spécialités, la loi française a validé tout le processus de formation. Và cái chương trình đào tạo cho nội trú ở Pháp ấy thì đi theo một cái sơ đồ, và những cái nội dung học tập ở trong đấy thì được quy định bằng luật hẳn hoi của Pháp. Và tức là để tất cả cái nội dung học tập thì đã được duyệt và đã được quy định ngay trong luật, làm sao cho tất cả các chuyên ngành đều phải trải qua đầy đủ cái chương trình học tập. Ce qui est important de plus en plus en France, et on avait un peu de retard là-dessus, pendant très longtemps, on interrogeait les étudiants sur la connaissance. Et maintenant, les internes, on veut aussi les évaluer sur la compétence. C'est bien de savoir, mais c'est bien de savoir faire aussi. Và ở Pháp ấy, thì cái việc từ lâu lắm rồi thì việc đánh giá cái kiến thức là rất là quan trọng, nhưng mà người ta cũng nhận thấy là ngoài việc đánh giá cái kiến thức thì phải đánh giá cả kỹ năng nữa, thì rất là quan trọng, vì biết nhưng mà phải là làm được. Alors ça, c'est la première année de médecine d'urgence, et on a en France 637 services d'urgence. Mais les internes en médecine d'urgence en première année ne peuvent aller que dans les services où il y a au moins 25 000 passages par an. Parce que s'il y en a moins, on pense qu'on est moins bien formé ou pas assez bien formé. Quand il y a plus de 25 000 passages, souvent l'hôpital est plus grand, il y a plus de spécialités ou toutes les spécialités, et à ce moment-là, on sait que l'interne sera mieux formé, parce que la formation, c'est aux urgences, mais c'est aussi en interface avec les spécialistes. On apprend tout seul, mais on apprend aussi avec les spécialités des étages. Và cái giai đoạn cơ sở ấy thì là để một cái bác sĩ, một cái sinh viên, một bác sĩ nội trú mà được validate, tức là được xác nhận là đã học ấy, thì phải đi qua một cái kỳ thực tập cấp cứu, nhưng mà cái kỳ thực tập này phải được thực hiện ở một cái bệnh viện đảm bảo là trên 25.000 bệnh nhân cấp cứu trong một năm. 25.000 bệnh nhân cấp cứu một năm thì ước chừng khoảng 50 trường hợp một ngày, nếu như không nhầm thì là 50 trường hợp một ngày. Vì sao lại như thế? Tại vì dưới cái ngưỡng đấy người ta được xem là cái cơ sở này không đủ chất lượng để đào tạo. Cái lượng bệnh nhân lớn hơn nhiều ấy thì người ta sẽ biết được là ngoài tức là những cái chuyên khoa khác cũng nhiều, thì đảm bảo rằng là bác sĩ
học ở ngay chuyên khoa, tự học ở cấp cứu nhưng cũng đảm bảo được là học được từ những cái chuyên ngành khác. Donc, stage aux urgences, c'est 6 mois. Et l'interne fait aussi 6 mois dans un service, mais c'est un service non spécialisé. C'est un service où des malades polyvalents et des malades qui viennent des urgences. Ça, c'est pour comprendre l'évolution d'une maladie qu'on diagnostique aux urgences, pour comprendre combien de jours ça dure et pour apprendre aussi à bien hospitaliser ce qu'il faut et à renvoyer à la maison ce qu'on peut renvoyer à la maison. Và cái pha mà cơ sở này ấy, thì qua hai cái kỳ, một cái kỳ thứ nhất là ngay trong cái khoa cấp cứu như đã nói, còn cái kỳ thứ hai thì không phải trong khoa cấp cứu mà ngoài khoa cấp cứu, thì đấy là thường là gì nội khoa hoặc là lão khoa hoặc gì. Cái này để giúp cho học viên nhận được là hình dung được cái quá trình, cái tiến triển của bệnh nhân là như thế nào, khi mà ra cấp cứu vào những chuyên khoa đấy thì thế nào, và khi nào thì có thể là về nhà. Đấy. Donc, la première année de médecine d'urgence en internat, c'est surtout une vision très transversale et partagée avec les autres spécialités. Et après, on passe dans le dur. Về tóm lại là cái giai đoạn cơ sở này thì cung cấp những cái kiến thức rất là rộng và nhiều chuyên khoa khác nhau để có nền tảng để bước vào cái giai đoạn tiếp theo là rất là khó và là giai đoạn chuyên sâu. Donc la deuxième phase, qui est la phase d'approfondissement qui dure 2 ans, il y a 4 stages de 6 mois, un stage aux urgences pédiatriques, un stage en réanimation de 6 mois, un stage en SAMU-SMUR et un stage libre où l'interne, il choisit, il peut aller en cardiologie, il peut aller en orthopédie, il peut aller en chirurgie digestive, c'est lui qui choisit. Và cái giai đoạn tiếp theo ấy là giai đoạn học chuyên sâu thì có 2 năm và 2 năm sẽ có 4 kỳ. Vậy thì 4 kỳ trong đấy có một kỳ là về cấp cứu nhi, một kỳ mỗi kỳ là 6 tháng, một kỳ về hồi sức, một kỳ trong SAMU tức là giúp hỗ trợ sức khỏe ban đầu hoặc là trong những cái đơn vị cấp cứu di động. Và tiếp theo ấy là một cái semester cuối thì là semester tự do, tức là học viên có thể lựa chọn cái nơi không phải trong cấp cứu mà cái nơi mà mình đào tạo ngoài cấp cứu, ví dụ như là nội khoa, ví dụ như là hô hấp, vân vân. Et là aussi pour le stage, par exemple, en SAMU-SMUR, il faut qu'il y ait au moins par année 50 000 dossiers où le docteur échange avec le malade et il faut que le SMUR fasse au moins 1500 sorties primaires par an. C'est-à-dire que le SMUR, il sort à peu près 6 fois par jour pour aller sur un accident, au domicile de quelqu'un, et ainsi de suite. Il faut vraiment un bon niveau d'activité pour être sûr que l'interne va apprendre son métier. Và khi mà lưu ý là khi mà học ở SAMU hoặc SMUR thì là cái người bác sĩ đấy phải kiểm tra 50.000 cái hồ sơ bệnh án, phải trải qua cái tham gia vào đánh giá 50 cái hồ sơ bệnh án trong SAMU hoặc là 15.000 cái lượt 1.500 cái lượt sơ cứu để đảm bảo là gì, là cái học viên là thực sự là có cái hoạt động học tập thực sự, chứ không phải là người ta chỉ có 6 tháng là đúng 6 tháng là thôi, nhưng mà ngoài 6 tháng ra thì phải quy định cái lượng hồ sơ mà người ta phải xử lý. Donc, ces 2 années-là, c'est cette fois-ci pour acquérir des connaissances de médecine d'urgence et des compétences de médecine d'urgence. Và cái giai đoạn này làm đảm bảo cho học viên là gì có những cái kiến thức về chuyên khoa cấp cứu và cái năng lực để trở thành bác sĩ cấp cứu. Et arrive la dernière année, celle du docteur junior, où pendant 1 an,
c'est une activité partagée entre SAMU 3 mois, SMUR 3 mois et urgence dans l'hôpital 6 mois, avec toujours des services avec une forte activité. Và cái giai đoạn cuối ấy, là giai đoạn 3 ấy, là thì giai đoạn này thì là củng cố, thế cho nên là sẽ 3 tháng ở trong SAMU hoặc SMUR, sau đấy thì là 6 tháng ở trong các cái chuyên khoa cấp cứu, và thực sự cái giai đoạn này là hoạt động rất là tích cực. Donc, l'objectif de cette dernière année, comme je l'ai dit avant, c'est vraiment d'apprendre à gérer tout seul un malade avec une supervision, avec toutes les connaissances depuis le début et avec toutes les compétences. Et ça permet, quand on est tout seul face au malade, de mesurer ce qu'on ne sait pas encore bien faire, de ce qu'on sait bien faire, et de ce qu'on doit apprendre en plus pour être autonome. Cái giai đoạn này thì rất là quan trọng để làm sao mà một cái bác sĩ phải chuẩn bị cho mình là tự xử lý được, mục tiêu là tự xử lý được các cái trường hợp, và phải bằng những kiến thức và kỹ năng của mình, và độc lập, nhưng mà phải dưới sự có thầy hướng dẫn, và để định ra cho mình được là cái gì thì mình biết rồi, cái gì chưa biết, cái gì mình cần phải học thêm trong giai đoạn tiếp theo. Alors, il y a 3 objectifs importants, gradués dans le temps. Le premier, c'est que quand on est en médecine d'urgence, il y a le mot urgence. Urgence, ça veut dire il faut faire vite. Et quand on est dans un service de médecine interne, on a le temps de réfléchir. Quand on est dans un service de médecine d'urgence, il faut réfléchir vite. Et quand on est étudiant en médecine, qu'on arrive en début de 7e année à l'internat, on réfléchit tous de la même façon. Et donc, il faut qu'en médecine d'urgence, on apprenne aux étudiants à réfléchir plus vite et autrement que dans les services des étages. Một cái điều đặc biệt đấy là trong cái cấp cứu ấy, trong cái khoa cấp cứu thì phải dạy cho sinh viên cái tư duy. Thì những cái bác sĩ thông thường thì tư duy một cách thông thường thôi, nhưng mà khi đã vào cấp cứu thì phải tư duy một cách nhanh, chứ không phải là mức độ cao hơn so với những cái bác sĩ mà ở chuyên khoa ngoài cấp cứu. Deuxième élément, c'est l'apprentissage des gestes techniques. Ponction lombaire, ponction pleurale, ponction d'ascite, ponction articulaire, drainage thoracique. Qu'est-ce que j'oublie dans l'histoire? Bon, bien sûr, les sutures, les poses des voies veineuses centrales, des cathéters. Enfin bon, tous ces gestes techniques, on doit les apprendre progressivement, mais il faut les avoir appris pour la fin de la spécialité. Và một cái điều rất quan trọng đấy là trong đào tạo cấp cứu, đấy là đào tạo kỹ năng, các cái kỹ năng cấp cứu. Vì đào tạo về những cái kỹ thuật cần dùng trong tràn khí màng phổi, những cái kỹ thuật đặt catheter, các cái kỹ thuật đặt tĩnh mạch trung tâm, vân vân, thì những kỹ thuật ở trong chuyên khoa cấp cứu là bắt buộc phải thành thục và phải học và thực hành và thành thục. Et bien sûr, un geste important, et c'est le dernier point, c'est les urgences vitales. Il faut apprendre à intuber, il faut savoir faire un choc électrique externe pour un malade en arrêt cardiaque. Et tout ça, c'est le but de cet apprentissage sur les 4 années de la spécialité. Và tất nhiên thì đã là cấp cứu thì phải học những cái kỹ năng cấp cứu, gọi là kỹ năng tối cấp cứu, trong trường hợp những cái cấp cứu mà ảnh hưởng rất nhanh đến tính mạng của bệnh nhân. Alors, il y a juste une erreur sur cette diapo à la fin. Ces 3 stages, c'est en milieu universitaire. Au moins 3 stages. Il y a marqué non universitaire, mais ça, c'est de ma faute. C'est au moins 3 stages dans un hôpital universitaire et au moins 2 stages dans un hôpital non universitaire. Mais c'est l'interne qui choisit un peu où il veut aller. Và yêu cầu nữa là gì? Có 4 cái kỳ học thì phải 3 cái kỳ học là trong bệnh viện mà trung tâm viện trường đại học, còn 1 cái kỳ học là
ngoài trung tâm, có thể là ngoài trung tâm viện trường, và cái này thì ở đâu thì do học viên chọn. Alors, on essaye avec le stage libre, à chaque fois que c'est possible, de faire un stage qu'on appelle médico-technique, où la moitié du stage, donc sur 3 mois en gros, l'interne va aller en anesthésie pour faire des inductions, des intubations, des poses de cathéters centraux et ainsi de suite. Mais là, il n'est pas aux urgences. Il ne voit pas de malade, mais il ne va dans le service que pour faire des gestes. Il fait que le geste. Il s'occupe pas du malade. Il n'apprend que le geste. Và một giai đoạn đấy là trong cái gây mê ấy, thì là cái giai đoạn này thì không phải chăm sóc bệnh nhân một cách tổng thể, mà chỉ học về kỹ thuật thôi, là đã học tất cả kỹ thuật của gây mê, ví dụ đặt ống vân vân, gây mê vân vân, và lúc này là chỉ tập trung vào việc thực hiện kỹ thuật mà không phải quan tâm đến chăm sóc bệnh nhân. Những cái đấy là sẽ có cái đối tượng khác chăm sóc, điều trị. Un autre élément important, c'est que on a développé ce qu'on appelle l'échographie clinique en médecine d'urgence. C'est important, échographie clinique. C'est pas l'échographie du radiologue. Mais un malade arrive, il a une douleur thoracique, on pense qu'il a une pleurésie, on fait une échographie et on peut guider la ponction du liquide. On pense qu'il a un pneumothorax, on fait une échographie, on voit le décollement. L'insuffisance cardiaque, ça peut se voir à l'échographie du poumon. On soupçonne une embolie pulmonaire, on fait juste l'échographie cardiaque pour voir si les cavités droites sont dilatées. On soupçonne un épanchement, une péritonite avec un épanchement dans le ventre, on fait une échographie juste pour voir. On soupçonne une grossesse extra-utérine, on fait une échographie. Donc ça, c'est très focalisé. C'est pas une échographie d'obstétricien, c'est pas une échographie du cardiologue de tout le cœur, c'est juste des focus comme ça. Échographie clinique pour aider de confirmer l'hypothèse diagnostique. Và một cái điều quan trọng, cái lĩnh vực quan trọng nữa là học siêu âm X quang, nhưng mà là clinic, tức là lâm sàng. Cái này thì không phải như là bác sĩ điện quang hoặc bác sĩ siêu âm một cách tổng thể của chẩn đoán hình ảnh, mà cái này chỉ tập trung vào những cái vấn đề mà định hướng chẩn đoán trong cấp cứu. Ví dụ như là bác sĩ cấp cứu nghĩ đến là tràn dịch màng phổi chẳng hạn, thì phải biết siêu âm kiểm tra màng phổi xem để đánh giá là có tràn dịch màng phổi, đồng thời là có hướng dẫn để chọc hút dưới siêu âm chẳng hạn. Ví dụ như là tràn khí màng phổi cũng tương tự vậy, rồi một cái suy tim cũng có thể gây ra tràn dịch, rồi những cái mà tràn dịch ổ bụng thì bác sĩ cấp cứu cũng phải biết siêu âm để đánh giá cái dịch và hướng dẫn để dẫn lưu, vân vân. Thì cái này thì hoàn toàn không phải là đào tạo giống như là bác sĩ chẩn đoán hình ảnh làm một cách tổng thể như là bác sĩ chẩn đoán hình ảnh về thai hoặc là vân vân, nhưng mà đây là để khẳng định lại cái giúp cho khẳng định cái hướng chẩn đoán ở trong cấp cứu. Donc, tout ça, l'étudiant le trace, il l'écrit, il dit tel jour je fais ça, tel autre jour, pour qu'à la fin de sa formation, il puisse nous montrer, j'ai fait tout ça, et donc nous on signe, on dit ok, vous avez fait ce qu'il fallait. Và có một cái điều rất thú vị mà rất là quan trọng, đấy là gì? Mà cái này chắc là ở sinh viên của mình rất là thiếu. Đấy là khi mà làm quá trình học như thế thì làm cái gì, thủ thuật nào thì đều phải liệt kê ra hết, và làm ngày nào làm cái gì. Cuối cái kỳ thì phải gửi lại cho người hướng dẫn hoặc sếp Secvic để mà valid xác nhận cái quá trình học tập đấy. Alors, l'autre élément, c'est que chaque étudiant, enfin, dans chaque service, comme les étudiants sont dans différents hôpitaux, voilà, comme les étudiants sont dans différents hôpitaux, il faut que dans chaque service, il y ait un médecin qui n'est pas universitaire, mais qui est le référent du stage pour l'étudiant. C'est ce médecin dans le service qui
valide et qui organise et qui contrôle la formation de l'interne quand il est en stage dans son hôpital. Donc, dans chaque service, il y a toujours un référent qui regarde si la formation de l'étudiant est bonne et si l'étudiant se forme bien. Và trong các cái bệnh viện thực hành ấy thì đều phải có một người bác sĩ. Bác sĩ này không phải là bác sĩ của trường, bác sĩ không phải của trường đại học, nhưng mà bác sĩ này có cái vai trò là gì? Kiểm soát cái hoạt động học tập của hướng dẫn học viên và kiểm soát cái hoạt động học tập của học viên và xác nhận cho học viên này là học viên này học tốt hay là không tốt trong cái khoa của cái người hướng dẫn này, của cái người thầy này. Không phải người thầy ở trong trường đại học nhưng mà là người hướng dẫn phụ trách đào tạo nội trú ở trong cái khoa của mình. Voilà. Alors, par rapport à, de manière concrète pour l'enseignement, parce que il y a l'enseignement d'un côté et la formation en stage de l'autre. Et pour l'enseignement, il y a beaucoup de e-learning avec des cours qui durent 7 minutes, 10 minutes. Et donc, l'étudiant se connecte et il y a un professeur ou un docteur qui fait une présentation enregistrée avec les diapos et qui est commentée. Donc, on voit les diapos, mais au lieu d'être dans une salle, en fait, on est chez soi, dans son lit, sur l'ordinateur. Có một cái giảng dạy ấy, thì tài liệu giảng dạy ấy, thì là có một cái phần là e-learning tức là cái người giảng viên đấy, người giáo sư đấy thì là chuẩn bị cái bài giảng và chuẩn bị cái bài giảng rồi, nhưng mà người ta giảng và người ta ghi lại xong rồi người ta post lên cái kho tài liệu này thì học viên có thể tự học qua cái chương trình e-learning này. Et il y a également des formations comme ici en présentiel. Il y a la moitié en distanciel, donc sur ordinateur, e-learning, et la moitié en présentiel. Và cái lượng học tập ấy thì được quy định là một nửa là cho học từ xa, học trực tuyến. Thế còn một nửa là học ngay tại giảng đường, là học trực tiếp. Et le dernier point, c'est que il y a une règle en médecine d'urgence qui s'appelle never first. Jamais une première fois sur un malade qui a une maladie qu'on ne connaît pas. Et c'est pour ça qu'on fait toujours la simulation avant pour que le jour où le vrai malade arrive, qu'on soit prêt. Và trong cấp cứu thì đối với ở Pháp thì quan trọng nhất là không để có cái tình huống nào xảy ra mà người bác sĩ khi mà gặp bệnh nhân rồi không biết là cái này xử lý thế nào, thì không phải là chưa bao giờ xử lý mà lại xử lý ở trên bệnh nhân trực tiếp, thì phải có một cái chương trình gọi là mô phỏng lại những cái tình huống về lâm sàng để người học viên biết được là những cái tình huống này giả định nó như thế thì xử lý thế nào trước khi là xử lý được trực tiếp xử lý trên bệnh nhân. Donc, comme je le disais, quand on fait du e-learning, on se connecte, on a un PowerPoint qui va jusqu'à 15 minutes, enfin, comme je disais, mais c'est jusqu'à 15 minutes, parce que il y a après une évaluation avec des questions, donc l'étudiant répond, et il a accès à des documents en complément du PowerPoint. Et par ailleurs, on a écrit ce qu'on appelle un référentiel, qui est un livre de médecine d'urgence, et donc l'étudiant peut aussi aller sur ce livre. Les documents pédagogiques, c'est des publications, c'est des choses très précises. Le référentiel, c'est la médecine d'urgence, mais de manière générale. Và cái tài nguyên để học tập ấy thì là có những cái gì trong cái e-learning ấy, thì là sẽ có những cái PowerPoint khoảng 15 phút và tiếp theo là những cái câu hỏi về nhiều lựa chọn để đánh giá cái việc là học viên hiểu cái bài học thế nào. Ngoài ra thì là có những cái báo chuyên ngành về cái lĩnh vực đấy. Tiếp theo nữa là một nguồn tài nguyên nữa là mới là sách. Những cái sách thì là kiến thức rất là cơ bản, còn cái báo thì là rất là những cái public rất là mới và chuyên sâu.
Alors, ça c'est, on va aller vite là-dessus, mais c'est juste pour montrer, c'est que il y a une adresse email sur laquelle l'étudiant va, et après, soit il est en première année et il clique là-dessus, soit il est dans les années après et clique là-dessus. L'objectif, c'est que l'étudiant ne puisse pas aller là-dessus quand il est en première année. Il faut vraiment qu'il valide d'abord la première et qu'il ne se perde pas. Và đây là ví dụ thầy minh họa một cái đường link mà khi mà bạn để bà học cái chương trình e-learning ấy, học từ xa, thì trong đấy là sẽ có những chương trình cơ sở cơ bản ban đầu là 1 năm, và người ta tách biệt ra hẳn hai cái cấp độ như thế, và bắt buộc phải trải qua cấp độ cơ sở rồi thì sau đấy mới đăng ký được vào cái cấp độ chuyên sâu. Alors, bon, on va aller très vite. On se log, donc c'est national ça. C'est pas faculté par faculté, c'est tous les étudiants français. Il y a un support sur lequel tous les étudiants vont. Et après, ils vont dans leur spécialité. Donc, voilà. Quand il va là-dessus, donc il se log. Il va sur phase socle DES de médecine d'urgence. Donc, il clique là-dessus. Ensuite, une fois qu'il est dedans, il va dans ceux qu'il veut choisir. Et chaque étudiant, vous voyez, on a le pourcentage, au début 0, et nous, on peut regarder où en est chaque étudiant. Alors, il y a des étudiants qui font ça bien, qui toutes les semaines en font un peu, et il y a des étudiants qui le dernier mois font tout, ils passent leur nuit à faire ça. Ça, c'est pas bien. Dorian, par exemple, il fait ça, oui. Đây là thầy chỉ cái tiến trình mà mình học trong cái trang web ấy, thì khi mà vào đúng cái chương trình rồi thì sẽ có rất là nhiều mục, thì cái người sinh viên có thể chọn các cái mục để bắt đầu học, và cái rất là hay đấy là người hướng dẫn, người giáo viên cũng có thể theo dõi được là cái học tập của cái sinh viên đến đâu rồi. Thì có những cái sinh viên là rất là đều đặn, tức là hàng tuần, hàng tháng, hàng tuần, hàng tháng để vào để theo hoàn thành dần dần. Nhưng cũng có những cái sinh viên là để một giai đoạn cuối thì một lúc là học xuyên ngày xuyên đêm để mà cày xong rồi là tất cả đều hoàn thành vào cái giai đoạn cuối. L'objectif, c'est que l'étudiant devienne maître de son rythme de formation. Et bien sûr, il peut revoir plusieurs fois la même chose. C'est pas interdit. Mais nous, on est déjà content s'il voit tout au moins une fois. Hein. Và cái này ấy thì mục đích là gì? Để cho sinh viên là làm giàu cái kiến thức của mình và củng cố cái kiến thức của mình, và tất nhiên là sinh viên có thể xem lại những cái bài giảng này, những nội dung này nhiều lần trong quá trình đào tạo. Nhưng mà đối với các thầy thì sẽ là hài lòng khi là ít nhất là sinh viên đã qua một lần học những cái nội dung này. Alors un élément important aussi, c'est que quand un étudiant a écouté un cours, qu'il a tout fait et qu'il a des questions ou des commentaires, il y a un système de feedback, donc il écrit ça dedans, et après les enseignants, on le lit et on peut être amené à corriger un cours, à modifier quelque chose, donc c'est en aller-retour. Và một cái điều thú vị nữa là trong cái chương trình này ấy, thì người ta thiết kế một cái hoạt động gọi là feedback. Thì khi mà sinh viên mà đi học ở lớp chẳng hạn, hoặc là đi học e-learning chẳng hạn, mà có cái vấn đề gì đấy, câu hỏi gì đấy cần trao đổi, thì cũng có thể trực tiếp để điền vào trong này, và như thế cả người giảng viên cũng để xem lại những cái feedback đấy và có thể là sửa, có thể là thay đổi cái bài học cho nó phù hợp. Voilà comment ce que l'étudiant a devant les yeux. Donc ça, c'est la première diapo. Vous voyez, il y en a 15. Et là, par contre, c'est un enregistrement très long qui dure 27 minutes. Donc, vous ouvrez, vous savez combien il y a de... Et vous pouvez très bien vous arrêter à mi-chemin, aller boire une bière, et puis revenir et faire le reste. Và cái bài giảng thì trong cái bài giảng mà ghi video thì học viên cũng có thể nhìn thấy là cái bài giảng này kéo dài trong bao lâu,
và để sắp xếp thời gian của mình, có thể xem một nửa xong đi uống cốc bia xong rồi xem lại tiếp. Có một cái ý mà lúc nãy mình quên, đấy là cái chương trình này ấy thì không phải là của từng trường mà là của chung tất cả của Pháp, tất cả sinh viên y của Pháp đều có thể tiếp cận cái platform này. Thì đấy là cái điều rất hay, chứ không phải là mỗi trường có một cái chương trình riêng, mà tất cả các hệ thống trường của Pháp đều có thể sinh viên tiếp cận này. Parfois, les étudiants se connectent quand ils sont de garde, qu'ils travaillent de nuit. Ils se connectent et ils suivent 3-4 diapos. Et puis, quand un malade arrive, ils s'occupent du malade. Et puis, ils reviennent. Et puis, ils reprennent. C'est une autre façon de faire et de bien utiliser tout le temps de la garde. Và đối với bác sĩ sinh viên cấp cứu thì có thể là trong cái thời gian cấp cứu đấy không có bệnh nhân chẳng hạn, thì lại vào xem một vài cái slide, xong đấy thì có bệnh nhân thì lại ra xem bệnh nhân, và sau đấy thì hết bệnh nhân thì lại vào xem slide. Làm sao mà tổ chức như thế thì người ta có thể sử dụng tối đa cái thời gian mà đi học ngay cả trong thời gian trực. Non, ça, c'est juste pour montrer que tout est enregistré et je peux voir exactement la progression de chaque étudiant si je veux. Và những cái này thì nghe đây. đã được lưu lại, và Alo. người giáo viên có thể là xem được cái tiến độ của cái học viên đến đâu. Bon, ça n'a pas d'importance, c'est que il y a différents éléments, donc la bibliothèque là où il y a tous les cours, l'étudiant il peut regarder où il en est de son parcours, et moi aussi, toute la partie pédagogie numérique, mais bon, ça c'est des outils, en fait c'est classé comme nous on classe nos documents dans nos ordinateurs. Và mình có những cái thư mục về thư viện, rồi những cái chương trình đào tạo vân vân, người ta phân lại, gói gọn lại, tổ chức như thế để học viên có thể dễ dàng tiếp cận. Et vous voyez, ce qui est important aussi, c'est que on a toutes les spécialités et on peut aller aussi regarder les autres. Il faut du temps, mais on peut le faire, mais ça peut être intéressant. Je prends en charge un infarctus du myocarde aux urgences. Pour la médecine d'urgence est écrit ce que je dois faire en médecine d'urgence. Mais si je veux savoir ce qui se fait après, je vais en cardiologie, médecine cardiovasculaire, et je fais infarctus du myocarde, et comme ça, je vois ce que le cardiologue doit faire. Và trong cái platform này ấy, thì là có tất cả các chuyên ngành, không chỉ mỗi cấp cứu, và tất cả chuyên ngành khác nhau. Thế cho nên là cái này rất là hữu ích. Cái này thì để mà những người học viên có thể học ngoài kiến thức, ngoài chuyên ngành của mình, tất nhiên là sẽ mất thời gian. Nhưng mà cái điều đấy giúp ích cho là khi mà một cái trường bác sĩ cấp cứu, ví dụ như là xử lý một trường hợp về nhồi máu cơ tim chẳng hạn, thì sẽ biết được các cái kiến thức liên quan về tim mạch nếu như mà đọc cái mục về chuyên khoa tim mạch. On avance là. Hop. Alors, pour la première année, on a donc mis en place ce qu'on appelle un référentiel, et tu peux éventuellement commenter quelques éléments, mais en fait, tout ce qui est traité et tout ce que l'étudiant doit apprendre en première année est marqué. Donc, par exemple, l'urgence, l'organisation intra-hospitalière, il peut cliquer sur organisation, sur fluidité, comment gérer les flux des malades, sur les partenaires, donc nos collègues de l'hôpital en ville, enfin, chaque élément. Et donc la première année de médecine, elle est beaucoup orientée sur la connaissance du fonctionnement, beaucoup plus que sur la maladie en elle-même, en dehors des grandes urgences, état de choc, tout ça. Ça, dès la première année, on va déjà dessus pour... Và đây là cái ví dụ minh họa các cái nội dung học tập của cái năm thứ nhất. Đấy, thì năm thứ nhất thì các cái nội dung học tập là chủ yếu là làm sao cho học viên nắm được cái vận hành của cái khoa cấp cứu của bệnh viện, vân vân. Đấy. Et tu vois, ici, il y a une partie
organisation. Ici, il y a une partie urgence vitale. Ici, il y a une partie technique. Et ici, il y a une partie échographie. On mélange un peu tout pour que ce soit plus sympathique, plus accessible, plus intéressant pour l'étude. Và như thế thì như bên này thì là các cái mục liên quan đến tổ chức hoạt động, đấy, có các cái mục về về kỹ thuật này, rồi các cái mục về như là siêu âm vân vân. Người ta phối hợp nhiều cái hoạt động khác nhau để làm cho làm cho phong phú hơn và thú vị hơn cho học viên. Alors, là, c'est plus détaillé. Quand on prend par exemple la traumatologie, il y a tous les traumatismes différents qu'on apprend en première année. En cardiologie, il y a toutes les situations en cardiologie qu'on rencontre sur une année. Et donc, tout ça, là, on est déjà un peu plus dans le détail. Mais dans la première année, on ne fait pas tout, hein, on fait juste du ciblé. Và cái giai đoạn mà cơ sở này ấy, thì là người ta cũng chia ra những các cái mục nhỏ ở trong những từng cái lĩnh vực một. Ví dụ như là chấn thương sẽ có chấn thương rất là nhiều loại chấn thương khác nhau, ví dụ tim mạch thì cũng rất là nhiều tim mạch khác nhau. Tức là nhưng mà trong cái năm thứ nhất này thì cũng không phải là để học được tất cả như thế, mà là như là có một cái khái niệm thôi. Après, on passe donc dans la phase d'approfondissement, qui est la deuxième et la troisième année de l'internat. Et de la même façon, on décrit tout ce qu'on doit apprendre, pathologie par pathologie. Et là, c'est tout le complément. Tout ce qu'on n'a pas fait dans la première année, là, on le fait. Tu vois, là, il y a pneumologie, digestif, gynécologie, urologie, neurologie, rhumatologie, pédiatrie. Après, il y a tout avec à chaque fois les objectifs. L'avantage de l'étudiant par rapport au e-learning, c'est qu'il peut cliquer sur ce qui l'intéresse et même pendant qu'il est de garde, par exemple, il a un malade, il ne comprend pas très bien, hop, il peut aller dessus, ça lui fait un bon rappel et il retourne au malade. Và cái pha chuyên sâu ấy thì là cũng như thế, cũng chia vào từng cái mục, từng cái nội dung như thế thì có những cái nội dung học tập riêng biệt, và những cái nội dung nào mà chưa học được trong năm thứ nhất thì chắc chắn là phải học trong cái giai đoạn chuyên sâu này. Và cái này trong e-learning thì rất là hữu ích khi mà sinh viên vào đấy, học viên vào đấy thì có thể là đứng trước một cái bệnh nhân thực tế, thì người ta có thể chọn vào cái định hướng vào cái lĩnh vực nào đấy, và người ta có click vào đấy để tìm hiểu cái tài liệu về cái lĩnh vực đấy cần phải tìm hiểu. Maintenant, il y a toute la partie apprentissage en simulation. Donc, l'objectif, alors, je passe sur la simulation, mais l'objectif, souvent, nous, ce qu'on veut en médecine d'urgence, c'est on ne veut pas des têtes pleines de connaissances, mais des têtes bien faites. Tức là tiếp theo tiếp theo những cái phần này sẽ là cái phần về mô phỏng, về giáo dục, về cái phương pháp về làm mô phỏng. Thì trong cái cấp cứu thì thầy bảo là người cấp cứu không phải là lúc nào cũng phải là cái đầu đầy kiến thức, nhưng mà phải tốt hơn hết là phải biết làm cái gì. Donc, je l'ai déjà dit dans une autre présentation, on insiste beaucoup sur le raisonnement clinique avec, d'une part, le raisonnement intuitif et d'autre part, le raisonnement analytique. Et il faut vraiment que l'étudiant, quand il est face au malade, il a souvent une idée, c'est bien, mais il ne faut pas oublier le reste. Et donc, l'idée première, c'est l'intuitif, et après le reste, c'est l'analytique, où on construit des hypothèses et après, on en déduit des diagnostics. Et ça, c'est hyper important, bien construire le raisonnement et pour que le médecin l'interne ait un jugement clinique par rapport à son analyse, par rapport au diagnostic qu'il propose.
Để mà cái quan trọng đối với bác sĩ là phải phải giải thích được những cái nguyên lý về cái triệu chứng lâm sàng. Đấy thì pardon, là c'est un peu compliqué về Oui. oui. Donc, tu as expliqué les têtes bien faites? Bon. Après, par tête bien faite, ce qu'on sous-entend, c'est qu'on veut, quand on interroge un étudiant qui a pris en charge un malade, qu'il nous explique bien, qu'il sache expliquer pourquoi il a pensé à ce diagnostic, quels sont les éléments qui lui ont servi pour dire c'est plutôt ça ou plutôt ça. C'est ça qui nous intéresse. C'est pas juste des connaissances, mais c'est l'application des connaissances à chaque situation. Le malade, il n'arrive pas avec un diagnostic. Le malade, il arrive avec des signes, plein de signes. Et donc, nous, ce qu'on veut à travers cet apprentissage, que les internes apprennent avec les différents signes à construire avec le raisonnement le diagnostic et qu'ils puissent nous expliquer comment ils l'ont construit. Và cái điều quan trọng mà những cái giáo sư đòi hỏi ở sinh viên ấy thì là gì? Không phải là biết một cái chẩn đoán mà phải giải thích được những The recording has stopped. This meeting is being recorded. Donc, je dis, en France, on s'intéresse beaucoup à ce que font les Canadiens qui ont de l'avance en pédagogie. Et eux, ils présentent le médecin conforme sur les différentes dimensions attendues. C'est-à-dire que certains étudiants sont plutôt des leaders, d'autres sont plutôt des collaborateurs, d'autres sont plutôt des communicateurs, d'autres s'intéressent à la version juste professionnelle, et il y a les érudits, ceux qui veulent tout savoir, et puis il y a ceux qui font la promotion de la médecine d'urgence et de la santé. Donc, ce qui est important, c'est les médecins conformes, toi, moi et ainsi de suite, on est des experts en médecine, mais on a chacun des petits bouts de ça. Certains sont avant tout leaders, d'autres sont avant tout collaborateurs. Et ce qui est important, c'est que quand nous, on forme des étudiants et des internes, c'est qu'on développe un peu chacune de ces qualités, mais qu'on repère aussi dans les internes les points forts et les points faibles. Points forts pour en faire des collaborateurs ou des leaders. Points faibles pour aider les étudiants pour améliorer. Khi trong cái giáo dục y khoa ở Pháp ấy thì người ta quan tâm đến những cái mà một số cái tiêu chuẩn của Canada, thì là cái nước mà có những cái tiến bộ về học thuật. Thì đây là một cái ví dụ trong cái tiêu chuẩn mà của một hệ thống ở Canada, tức là người ta chia ra những cái kỹ năng của cái người học viên. Có kỹ năng ngoài cái kiến thức về chuyên môn thì sẽ có những cái kỹ năng khác vây quanh, như là giao tiếp, như là cộng tác, như lãnh đạo, vân vân. Và cái người giảng viên thì cũng thế, người ta sẽ dựa vào những cái yếu tố này để người ta biết được là cái điểm mạnh của cái học viên là cái gì, cái điểm yếu của học viên là cái gì trong từng cái lĩnh vực nào, kỹ năng nào. Từ đấy là gì, để mà định hướng cho học viên đi đúng cái chuyên khoa phù hợp, cái công việc phù hợp, vị trí phù hợp, nhưng đồng thời nhận biết những cái điểm yếu để mà tăng cường lên trong cái người học viên. Alors ça, c'est des urgentistes libanais qui ont fait cet exercice et qui ont décrit l'urgentiste en pourcentage, en disant ils ont analysé les urgentistes du Liban
et ils ont regardé comment ils les sentaient. Et donc, pour chaque urgentiste, ils ont fait ça avec des pourcentages. Peut-être un peu difficile à expliquer, mais ça donne une idée parce que chaque médecin est différent. Et donc là, ils ont pris tous les médecins et ils en ont fait des pourcentages. Le tout fait 100%. Donc le médecin urgentiste au Liban, il est collaborateur à 1,6%. Très faible. Il est manager à 13%. Il est communicateur à 66%. Tu vois, c'est important. Mais dans une équipe, il est important qu'on sache qu'on soit un peu de tout. Mais après, si on est avant tout un leader, ben il faut que ce soit un leader. Si on est avant tout un collaborateur, il faut en faire un collaborateur. C'est intéressant, mais les Canadiens sont très bons. Cái này thì một cái nghiên cứu mà dựa trên cái bác sĩ cấp cứu nhưng mà của Liban. Đấy, thì người ta phân tích, người ta cho các cái bác sĩ lượng giá cái khả năng của từng cái lĩnh vực. Ví dụ như là tính chuyên nghiệp, rồi là năng lực trong giao tiếp, trong cộng tác, vân vân, và người ta lượng giá theo con số phần trăm. Thì và giáo sư cũng chỉ ra cái kết quả này, thì một số cái chỉ số thì rất là không là cao, ví dụ như cộng tác vân vân thì có 1,6%, tức là nó sẽ không đồng đều. Và cái việc phân tích như thế thì vì là mỗi bác sĩ chẳng hạn thì sẽ có những cái điểm yếu và điểm mạnh. Thì những cái người mà có trong một cái ekip sẽ có, thì những cái hỗn hợp nhiều người như thế thì những cái người mà có điểm mạnh về cái gì đấy thì nên làm những cái vị trí phù hợp. Ví dụ như là có khả năng về lãnh đạo thì người đấy thì sẽ nên là lãnh đạo, và có khả năng về kết nối mọi người thì nên là một cái vị trí vai trò trong kết nối của mọi người với mọi người. Alors, la suivante. Oui. Ça, c'est une autre représentation du parcours d'un interne des autres spécialités aussi, avec la première année, on emmagasine avant tout des approfondissement, la deuxième et la troisième année, et on apprend à prendre une décision, et on travaille tout seul au sein d'une équipe. Donc, l'idée, step. Và đây là cái tiến trình đào tạo, cái mô hình đào tạo của nội trú cấp cứu, mà cũng là các cái nội trú, các cái chuyên ngành khác ở Pháp. Thì mọi người sẽ thấy là cái pha đầu ấy thì là một cái nền tảng cơ bản. Sau đấy cái pha chuyên sâu thì học làm về các cái củng cố về các cái kỹ thuật và cái kỹ năng để đưa ra cái quyết định. Và sau đấy ấy là pha mà củng cố ấy thì là làm việc độc lập trong một cái ekip. Ça, on est dans la pédagogie, mais c'est il y a l'apprentissage, on maîtrise, on corrige, on apprend, on maîtrise, qu'on doit s'imposer à nous tous, mais c'est de les rencontrer régulièrement pour permettre d'être meilleurs là où ils sont pas bons. Và đây là một cái như là một cái lý thuyết về học thuật thôi, không phải là trong mỗi cấp cứu, mà không phải là mỗi ở Pháp, mà ở đâu cũng như vậy thôi. Thì là một cái tiến trình, sau khi người ta thực hiện xong người ta sẽ đánh giá lại và người ta sẽ sửa đổi lại. Đấy là một cái vòng tròn như thế để mà phát triển một cái chương trình, một cái kiến thức về, mà nói chung là đây là một cái chu trình của học thuật là như thế. L'analyse des étudiants, il y a quelque chose. On évalue le système non pas par des notes, c'est D, A, c'est très bien, et les
maîtrise pas. Et donc là, il faut absolument. L'idée, c'est que à la fin de la formation du deuxième, ils soient tous en A et en B. Le A, tout le monde peut pas. Faudrait que tout le monde soit en A et B. Và đây là cái lượng giá, cái quá trình học tập ấy, thì ở Pháp thì người ta có điều đặc biệt là người ta không lượng giá theo điểm mà lượng giá theo từng cái theo mức độ A, B, C, D. Thì cái D ấy thì là chắc chắn là phải học lại, phải tiếp tục học để củng cố. Và trong cái giai đoạn học chuyên sâu năm thứ 2, thứ 3 ấy, là yêu cầu hầu như là phải mức A, ở mức A và mức B. Alors, on les fait en auto-évaluation, c'est l'étude B, C, O, D, mais aussi quand on fait des formations, l'encadrant, l'enseignant, il regarde, et après on confronte. Parfois, il y a des ça, et à l'inverse, il y a des étudiants qui se mettent toujours alors qu'en fait, ils ont très bien fait. Và trong cái lượng giá thì có một cái là tự lượng giá, là học viên tự nhận thấy là khả năng của mình đến đâu để cho mình A, B hay C, D. Đấy. Và nhưng mà cũng có một cái là lượng giá bởi người hướng dẫn. Ví dụ trong quá trình học về mô phỏng chẳng hạn, thì để quan sát xem học viên làm thế nào để cho điểm. Nhưng mà sẽ cũng có những cái câu chuyện là học viên có thể là lượng giá quá mức của mình, làm không tốt nhưng hưởng giá lên tốt chẳng hạn. Và trong quá trình lượng giá thì tự lượng giá thì có những cái học viên chưa tốt thì là lên tốt, có những người thì lại làm tốt nhưng mà lại lượng giá của mình thấp hơn, thì kết hợp với một cái là lượng giá của giáo viên nữa. Alors, il y a différents outils. Il a un portfolio. Alors, SIDES, c'est un système informatique. Ça veut dire qu'il enregistre ce qu'il fait. Comme ça, c'est tracé. Chaque étudiant a un tuteur qui l'accompagne, voir ce qui va, ce qui ne va pas. À la fin de chaque année, valide le stage. Et si le stage n'est pas validé, l'interne reprend. Et si un étudiant se rend compte au bout d'un an, pas sa spécialité, il a le droit de faire un droit au remords, faire une autre spécialité. Et à ce moment-là, on fait. Và cái đánh giá của nội trú về cấp cứu ấy thì là thứ nhất là sinh viên có hồ sơ năng lực đấy cho tất cả sinh viên, cái gì làm được, cái gì không làm được, vân vân, cái gì đã làm. Và sau đấy là còn có thầy hướng dẫn của sinh viên đánh giá, rồi sẽ có cái đánh giá vào cuối năm. Và khi mà đánh giá rồi cũng có những cái tình huống xảy ra là sinh viên người học viên sẽ cảm thấy là mình có thể là không thích hợp và gì đấy, thì người học viên có quyền là để thay đổi cái chuyên ngành. Và sau đấy thì là các thầy sẽ xem xét và định hướng lại cho sinh viên cái chuyên khoa của mình. Alors, c'est bien, mais que parfois il manque ce qu'on appelle des formations spécialisées transversales, meilleures dans certaines situations. Et dans ces pédiatriques, ça c'est important, il y a les médicaments, il y a la médecine du sport. Urgence et médecine du sport, c'est très lié. Donc, ça permet un peu plus spécialisé dans des domaines précis. Và tiếp theo ấy thì là phần này thì ở Pháp người ta tạo ra cái hệ thống đấy là tạo ra cái đào tạo bổ sung, đào tạo chuyên khoa bổ sung. Cái này thì giúp cho người cấp cứu là bổ sung cho mình kiến thức về một số cái lĩnh vực nào đấy. Ví dụ như là mặc dù là chuyên khoa cấp cứu rồi nhưng mà muốn củng cố, muốn đào tạo thêm về chuyên khoa cấp cứu nhi chẳng hạn, hoặc là
đào tạo về việc kê đơn chẳng hạn, về việc điều trị chẳng hạn, thì làm sao giúp cho việc kê đơn nó hiệu quả hơn, tốt hơn, hoặc là bổ sung về kiến thức cấp cứu trong thể thao chẳng hạn, thì đây là cái đào tạo bổ sung chuyên khoa. Une année de plus aux études. Donc on fait pas 4. Và cái này thì sẽ thêm một cái năm học nữa cho học viên bác sĩ chuyên khoa, học viên nội trú cấp cứu. Ça c'est juste un schéma pour dire qu'on forme en France tous les ans. Donc en 2010 et en 2022, on a formé inscrits et en 2022, 487. Donc Và cái sơ đồ này ấy, thì là để chỉ ra là cái số lượng sinh viên được đào tạo bác sĩ nội trú về cấp cứu là tăng lên, có xu hướng là tăng lên. Năm 2017 là 461, thì năm 2022 là 487. ça c'est pour montrer, il y a des études pour faire autre chose, et il y a des étudiants des autres spécialités. Et aujourd'hui en France, la médecine d'urgence, de gens qui viennent en plus que de gens qui... Và ở Pháp thì sẽ có những cái số liệu này chỉ ra là những cái bác sĩ được đào tạo bác sĩ nội trú cấp cứu nhưng có thể đi ra làm những cái chuyên ngành khác. Nhưng mà cũng có cái số liệu màu cam ấy thì là những cái bác sĩ chuyên ngành khác lại đi vào chuyên khoa cấp cứu, tức là giờ ở Pháp thì càng ngày cái chuyên khoa cấp cứu thì nó lại thu hút hơn. Thế cho nên là cái lượng mà bác sĩ cấp cứu đi ra ngoài làm chuyên ngành khác thì ít hơn cái lượng mà bác sĩ chuyên khoa phía ngoài mà đi vào chuyên ngành cấp cứu. Merci. Traducteur. Merci. Giờ là phần đã hết cái bài 1 thì không biết là các anh chị và các bạn học viên có câu hỏi gì cho thầy thì mình có thể đặt câu hỏi cho thầy. Các em học viên đặc biệt các em sinh viên chẳng hạn thì đây là bài hoàn toàn không phải là chuyên môn mà là một cái tiến trình đào tạo. Không biết là các em là sinh viên thì có câu hỏi gì không? Đây là cơ hội để mình tìm hiểu cái hệ thống đào tạo y khoa ở Pháp. Mời em có thể đặt câu hỏi tiếng Việt cũng được. Em hỏi la question pour... Em muốn hỏi là để la question c'est pour devenir interne. Il y a un concours ou pas en France? C'est une bonne question, merci. Cảm ơn em. Il est vide. Alors, pour devenir interne en France, il y a tous les ans, sur la France entière, 8000 étudiants. « 8000 étudiants en médecine en France. Donc, ces 8000 étudiants, à la fin de la 5e année, début de 6e année, ils passent un concours et ils sont classés. Et le premier choisit la spécialité qu'il veut, puis le deuxième, celle qu'il veut, et à la fin, il reste ou pas la place qu'on veut. Par exemple, on forme, il y a en médecine d'urgence 465 places. Donc, une fois que ces 465 places sont prises, c'est fini. Mais on peut
alors choisir une autre spécialité. Et si ça ne plaît pas, éventuellement venir à la médecine d'urgence l'année d'après. Và ở Pháp đây trả lời câu hỏi của em thì ở Pháp có 8.000 sinh viên y khoa. Thế nhưng mà cuối năm thứ 5 đầu năm thứ 6 sẽ có một cái kỳ thi, có một kỳ thi và phân loại sinh viên y khoa. Và lúc đấy thì tùy theo cái điểm và được cái phân loại đấy thì chọn vào những cái chuyên khoa mà mình mong muốn. Thế khi mà mình chọn như thế, điểm mình tốt ấy thì là mình vào đúng chuyên khoa mong muốn. Thế còn nếu như mà mình không được vào chuyên khoa mong muốn ấy thì mình chọn những cái chuyên ngành khác. Còn trong trường hợp mà những cái chuyên ngành khác cũng không ổn với mình và vì chuyên ngành thứ hai không ổn với mình chẳng hạn, thì mình có thể là il passe deuxième examen. Pardon? Il peut passer deuxième examen pour devenir. Et comment devenir urgentiste encore? Alors, Si. mais à la fin donc de la 6e année, on remplit sur l'ordinateur, après le concours, on dit je veux faire de la médecine d'urgence. Si on est bien classé, on peut. Si on n'est pas bien classé, il faut attendre un an et dire le choix que j'ai fait, c'est pas ma spécialité que je voudrais faire de la médecine d'urgence. Mais ça veut dire que le résultat de l'examen cette année peut utiliser pour la prochaine année. Tức là nếu như mà năm đấy cái chuyên ngành mình chọn là cấp cứu ban đầu, là đầu tiên là cấp cứu mà mình không được vào chẳng hạn, mình có lựa chọn thứ hai chẳng hạn, thì mình có thể vào lựa chọn thứ hai nếu mình cảm thấy phù hợp với mình. Còn trong trường hợp mà không có chuyên ngành nào phù hợp thì mình bảo cái kết quả đấy của mình sẽ sang năm có thể là sử dụng để mà vào chuyên ngành cấp cứu, nhưng mà là cho là năm sau. Alors, un médecin étranger, un docteur étranger peut venir en France. Il doit passer une épreuve de vérification des connaissances en français. C'est ça qui est difficile, en français. Et à ce moment-là, sur 2 ans, il fait une formation qui lui donne un diplôme de formation de médecine spécialisée. Ça dure 2 ans. Et à ce moment-là, en pneumologie, la seule difficulté, c'est le contrôle des connaissances en français. Thầy mở rộng cái việc trả lời này bằng nữa là đối với bác sĩ nước ngoài, tức là ví dụ bác sĩ Việt Nam chẳng hạn, cũng có thể đến Pháp nhưng mà phải trải qua một cái kỳ thi. Đấy, kỳ thi đấy là một cái kỳ thi như để mà valid nhưng mà bằng tiếng Pháp. Đấy, thầy nhấn mạnh là cái khó là tiếng Pháp. Thế thì kỳ thi đấy là bằng tiếng Pháp, đánh giá cái kỹ năng kiến thức về y khoa nhưng bằng tiếng Pháp. Thì khi mà nếu như mà đỗ cái kỳ thi đấy rồi ấy, thì được trải qua 2 năm đào tạo về chuyên khoa, bác sĩ chuyên khoa ở Pháp. Và khi mà kết thúc đào tạo 2 năm đấy rồi thì được xem như là bác sĩ, là được hành nghề như bác sĩ chuyên khoa. Placer les étudiants sous la forme ou par chaque, tức là cái kỳ thi đấy thì là đánh giá cho toàn. Donc, un étudiant de Paris, s'il n'est pas assez bien classé, il ne pourra pas rester à Paris, il va aller à Lyon, à Marseille, peu importe, à Strasbourg. Ça, c'est le classement qui fait que le premier choisit en premier, il fait ce qu'il veut. Après, le deuxième choisit après le premier, et ainsi de suite. Et tout ça, c'est par Internet.
qualité des enseignants français dans les facultés de médecine. Il faut obligatoire les passer il faut avoir le diplôme de doctorat scientifique ou pas? Thèse de science. De thèse de science? Non. Alors, non. Il y a la thèse pour être docteur en médecine, mais c'est pas une thèse de science. C'est pas la même chose, hein. Donc, on peut aller jusqu'au bout de la spécialité sans faire de thèse de science. Pour devenir professeur, il faut faire, dans un premier temps, une thèse de science et dans un deuxième temps, ce qu'on appelle une habilitation à diriger la recherche, c'est-à-dire que quand on a fini la thèse de science, on doit encadrer d'autres chercheurs et montrer aux autres professeurs qu'on a su encadrer des chercheurs qui font des publications. Et quand on a montré ça, après, on peut devenir professeur. Sau đấy thì còn cái cấp nữa đây là HCF, tức là có một cái hội đồng để mình trình bày trước hội đồng là mình có khả năng để làm nghiên cứu và thì có khả năng hướng dẫn sinh viên trong cái hội đồng quyết định. Sau đấy thì đấy là về Si. Par exemple, Fares, il a fait la thèse de science. Fares, c'était il y a 4 ans. Ouais, à peu près, thèse d'université. Donc, Fares, il a fini sa thèse d'université, thèse de science, il y a 4 ans à peu près. Ensuite, il y a 1 an, il a passé l'habilitation à diriger les recherches parce que il encadre, entre autres, Dorian. Et maintenant, et après, tu passes le concours de professeur qu'il a passé et donc il est maintenant professeur. C'est une étape après l'autre. Oui, alors, en France, il y a un peu la même chose. Par exemple, un cardiologue, il va faire 5 ans d'internat. Il sera cardiologue. Mais s'il veut être cardiologue rythmologue, il va faire 1 an de plus. S'il veut être cardiologue de la coronarographie et de l'infarctus, il va faire 1 an de plus. S'il veut être cardiologue spécialisé dans l'insuffisance cardiaque, il va faire 1 an de plus. S'il veut être cardiologue de la pédiatrie et des anomalies cardiaques de l'enfant, il va faire 1 an de plus. Donc c'est un peu la même chose. C'est fait différemment, mais l'esprit est le même. lại có 1 năm nữa, tức là cái mức độ đấy sẽ cao hơn là cái mức độ 1. Thì nó sẽ hơi khác ở mình là chuyên khoa 1 thì cũng phải học tất cả, rồi chuyên khoa 2 cũng học tất cả chứ không phải đi chuyên sâu vào. Nó sẽ hơi khác nhau như thế nhưng có 2 mức độ. Không có trước đây có thực hiện hay không thì em không biết, nhưng mà nó sẽ có 2 mức độ.
ở Pháp giờ thì nó sẽ không giống như là chuyên khoa 1, chuyên khoa 2 của mình. Chuyên ngành sâu hơn cái chuyên ngành mình đã học đây rồi, chứ không phải là chuyên khoa 1 mình học ngoại chung xong đến chuyên khoa 2 mình lại học ngoại chung nữa. Anh sẵn em lúc sáng rồi đấy. Donc Merci on a beaucoup. droit à un café maintenant. On a droit à un café. Oui. Merci à tous en tout cas. Mình nghỉ giải lao với cảm ơn các anh chị và cảm ơn các em.